Hải Dương quê mẹ đẹp giàu, làm theo lời Bác ngàn đời khắc ghi. Ca khúc chèo Hải Dương làm theo lời Bác do các ca sĩ làng chèo đội văn nghệ thôn Nhân Kiệt biểu diễn. Xin mời quý vị lộ một tràng pháo tay thật to để chào đón các ca sĩ làng chèo. Mừng ngày hội hôm nay, lời ca khúc nhạc mê say lòng người, Hải Dương cùng với muôn nơi làm theo di chúc của người hằng mong. Niềm vui phải phải nghe lòng pháo lời son nề sáng từ quê mình em đi hát khúc ca vang hát đi lên này hát đi lên những lời tha thiết đi tiếng hát đi mượt mà đậm đà bản sắc đi quê chạy qua bao năm ngày tháng đời người còn phán phỏng gần đi xa rất tự hào biết đi mấy quê người ta đón Bác về thăm Hải Dương ghi nhớ đinh ninh lời người dẫu cho vật đổi sao rời công ơn của Bác cả cuộc đời khắc ghi cùng với vào thăm xứ nghệ quê hương của người con về làng xe ninh sau ý nồng trong ý nồng sao xuyên tôi ơi đôi hàng trước sân đi nhà đẹp xưa thỏa xa vời bao nhiêu kỷ vật tiếng nghi liêng lúc sinh thời Bác ơi nghi như mọi miền quê có Hải Dương
đất quê mình. Đi theo tiếng nghi gọi, tiếng nghi lên lộn, đốt cho con chơi thưa cùng với bác, sẽ nguyện cùng nghề nhau góp sức nhà mình dựng xây đất nước rạng ngời. Công ơn của bác chúng nghi con hứa suốt đời loi theo nguyện, thực hiện lời di chúc của học tập và làm theo tấm gương đạo đức của Người là một hành trang sẽ mang theo suốt cả cuộc đời. Mọi người chúng ta cùng nhau hẹn ước bảo vệ dựng xây giữ gìn tổ quốc, ghi tiếp sử vàng, viết tiếp bản hùng ca. Ta vui liên hoan, ta hát lên một bài ca chào mừng đất nước đẹp sáng qua tươi tình đời. Nghe xuân xa, xuân sang đêm trời quê hương rộn ràng mênh mang như khúc nhạc tiếng hát vui cùng đàn mừng ngày sinh nhật Bác ở đất nước xa đồng trường. Những tháng năm sẽ trôi theo dòng thời gian. Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại sẽ sống mãi muôn đời trong lòng dân đất Việt với muôn vàn kính yêu theo tấm gương Bác Hồ Chí Minh.